Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Để chúng ta vào bài ngày hôm nay, đó là bài 3, giải bài toán bằng cách lập hệ phương trình. Thì trong bài toán này chúng ta cần nắm được 3 bước giải bài toán bằng cách lập hệ phương trình. Bước 1 là lập hệ phương trình, bao gồm 3 ý nhỏ. Thứ nhất là chọn ẩn số, thường chọn là 2 ẩn và đặt điều kiện thích hợp cho các ẩn. Biểu diễn các đại lượng chưa biết theo ẩn và đại lượng đã biết. Lập hệ phương trình biểu thị mối quan hệ giữa các đại lượng. Bước 2 là giải hệ phương trình. Bước 3 là trả lời, kiểm tra xem trong các nghiệm tìm được của hệ phương trình, nghiệm nào thỏa mãn, nghiệm nào không thỏa mãn điều kiện của ẩn, rồi kết luận. Bài tập đầu tiên của buổi ngày hôm nay đó là bài tập 1.15. Tìm số tự nhiên n có 2 chữ số, biết rằng tổng của 2 chữ số đó bằng 12. Và nếu viết 2 chữ số đó theo thứ tự ngược lại thì được một số lớn hơn n là 36 đơn vị. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Một số có 2 chữ số, ký hiệu là AB ngang, chính là 10A cộng B. Đề bài cho biết tổng 2 chữ số của nó là 12, tức là A cộng B bằng 12. Cái số AB ngang nếu viết theo thứ tự ngược lại thì nó chính là BA ngang. Đề bài còn cho biết nếu viết theo thứ tự ngược lại thì được một số lớn hơn số ban đầu là 36 đơn vị, tức là BA ngang trừ AB ngang bằng 36. Từ đây chúng ta sẽ giải quyết được bài toán này. Và chúng ta ghi bài như sau. Ta gọi số cần tìm là AB ngang. Thì điều kiện là AB thuộc tập hợp n sao. A và B đều lớn hơn 0 và nhỏ hơn 10. Vì đề bài cho biết tổng của 2 chữ số đó bằng 12 thì ta sẽ có phương trình của nó là A cộng B bằng 12. Đó là phương trình số 1. Nếu viết số AB ngang theo thứ tự ngược lại thì nó là BA ngang. Số mới lớn hơn số ban đầu n là 36. Nên ta có BA ngang trừ AB ngang bằng 36. Thì ta sẽ viết diễn giải dưới dạng cụ thể ra. Thì BA ngang chính là B trục A đơn vị. Ta viết dưới dạng là 10B cộng A. Trừ đi AB ngang chính là 10A cộng B. Thì bằng 36. Ta thực hiện thu gọn biểu thức này. 10B trừ đi 1B thì còn 9B. Còn A trừ cho 10A thì còn trừ 9A. Kết quả bằng 36. Vế trái có 9 làm thừa số chung, như vậy 9 nhân B trừ A bằng 36. Lúc này chúng ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình này cho 9. Thì ta được B trừ đi A bằng 36 chia 9 thì bằng 4. Chúng ta sắp xếp theo thứ tự lại. Hay là trừ A cộng B bằng 4. Ta gọi đây là phương trình số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ có hệ phương trình. Phương trình 1 là A cộng B bằng 12. Phương trình 2 là trừ A cộng B bằng 4. Ta nhìn vào hệ phương trình thấy hệ số của ẩn A là đối nhau, cho nên chúng ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì ta được là B cộng B bằng 2B, còn 12 cộng 4 là 16. Ta giữ phương trình đầu là A cộng B bằng 12 làm phương trình thứ hai của hệ. 2B bằng 16 thì B bằng 16 chia 2 bằng 8. Ta thay thế vào phương trình 2 thì ta được A bằng 12 trừ đi B, tức là trừ đi 8. Kết quả bằng 4. A bằng 4 và B bằng 8 thì thỏa mãn điều kiện. Cho nên chúng ta ghi là chọn. Như vậy chúng ta trả lời bài toán được rồi. Cái số cần tìm là AB ngang. Như vậy số cần tìm ở đây chính là 48. Sau đó ta kết luận. Vậy số cần tìm là AB ngang bằng 48. Ta sang bài 1.16. Điểm số trung bình của một vận động viên bắn súng sau 100 lần bắn là 8,69 điểm. Kết quả cụ thể được ghi trong bảng sau, trong đó có 2 ô bị mờ, không đọc được, đánh dấu hỏi chấm.
trong bảng thì điểm số của mỗi lần bắn là từ 10, 9, 8, 7, 6 và số lần bắn tương ứng là 25, 42. Rồi lần bắn của 8 là không biết, của 7 là 15 và 6 là không biết. Hãy tìm lại các số bị mờ trong hai ô đó. Như vậy chúng ta sẽ gọi nó là x là y thôi. Như vậy gọi số lần bắn điểm 8 là x lần. Điều kiện là x phải thuộc tập hợp n và x lớn bằng 0 nhỏ hơn 100. Ta gọi số lần bắn là điểm 6 là y lần. Thì điều kiện y thuộc tập hợp n và y cũng lớn bằng 0 nhỏ hơn 100. Đề bài cho biết là vận động viên bắn súng 100 lần, cho nên ta nhìn cái hàng số lần bắn, ta thực hiện cộng nó lại thì được 100. Như vậy ta ghi như sau: vận động viên bắn 100 lần nên ta có phương trình đó là 25 cộng 42 cộng x cộng 15 cộng y thì bằng 100. Từ đây ta suy ra x cộng y thì bằng 100 trừ đi 25 trừ đi 42 và trừ đi 15. Tức là ta thực hiện chuyển vế mấy số hạng đã biết ở phía bên trái sang. Từ đây ta suy ra x cộng y bằng 18. Đó là phương trình 1. Đề bài còn cho biết là điểm số trung bình của 100 lần bắn là 8,69. Cho nên từ đây chúng ta sẽ tính điểm và tính ra điểm trung bình. Ta ghi bài như sau: điểm trung bình của 100 lần bắn là 8,69. Ta có phương trình. Ta cộng tổng các tích theo cột như sau. Phương trình thứ nhất là 10 x 25 cộng với 9 x 42 cộng với 8 x x cộng 7 x 15 cộng 6 x y thì bằng điểm trung bình là 8,69 nhân với 100. Đó là tổng điểm của nó. Ta thực hiện thu gọn. Ở vế bên trái thực hiện các phép nhân con số đã biết. 10 x 25 là 250. 9 x 42 là 378. Rồi cộng tiếp 8x. Cộng với 7 x 15 là 105. Cộng với 6y. Bằng 8,69 x 100 thì bằng 869. Chúng ta thực hiện chuyển vế. Thì vế bên trái còn 8x cộng 6y. Vế bên phải là số hạng tự do. Tức là bằng 869 trừ đi 250 trừ đi 378 và trừ đi 105. Ta thu gọn lại thì được 8x cộng 6y bằng 136. Lúc này cả hai vế cùng chia hết cho 2 nên chúng ta thực hiện chia cho 2 cho nó gọn. Thì được 4x cộng 3y bằng 68. Đây ta gọi là phương trình 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ có hệ phương trình như sau. Phương trình 1 là x cộng y bằng 18. Phương trình 2 là 4x cộng 3y bằng 68. Chúng ta thực hiện giải hệ phương trình này. Thì ta thực hiện nhân phương trình 1 với 3. Như vậy được 3x cộng 3y bằng 54. Nhớ là nhân cả hai vế nha. Phương trình 2 là 4x cộng 3y bằng 68. Lúc này hệ số của ẩn y bằng nhau cho nên ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế và lấy phương trình dưới trừ đi phương trình trên. Như vậy 4x trừ 3x thì còn 1x. 3y trừ 3y thì triệt tiêu. Còn 68 trừ 54 thì bằng 14. Như vậy x bằng 14. Ta chọn phương trình 2 đó là x cộng y bằng 18. Lúc này ta suy x bằng 14 và y bằng 18 trừ cho 14 thì còn 4. Cả hai giá trị x và y này đều thỏa điều kiện chúng ta đặt ra, cho nên ta ghi là chọn hết. Ta trả lời bài toán này. Vậy số lần bắn điểm 8 bị mờ là 14 và số lần bắn điểm 6 bị mờ là 4. Ta sang bài 1.17. Năm ngoái, hai đơn vị sản xuất nông nghiệp thu hoạch được 3.600 tấn thóc.
Năm nay hai đơn vị thu hoạch được 4.095 tấn thóc. Hỏi năm nay mỗi đơn vị thu hoạch được bao nhiêu tấn thóc? Biết rằng năm nay đơn vị thứ nhất làm vượt mức 15%, đơn vị thứ hai làm vượt mức 12% so với năm ngoái. Hãy dùng máy tính cầm tay để kiểm tra lại kết quả thu được. Ta vào giải bài toán này như sau. Để tìm lời giải của bài toán này thì chúng ta đi lập bảng. Ở hàng trên cùng chúng ta kẻ 4 cột, cột đầu bỏ, cột thứ hai là đơn vị 1, cột thứ ba là đơn vị 2 và cột thứ tư là tổng. Ở hàng thứ hai cột đầu là năm ngoái. Ở hàng thứ ba cột đầu ta ghi là năm nay. Đề bài cho năm ngoái hai đơn vị sản xuất được 3.600 tấn thóc. Năm nay thì hai đơn vị thu hoạch được 4.095 tấn thóc. Năm nay thì đơn vị thứ nhất vượt mức 15% và đơn vị thứ hai vượt mức 12% so với năm ngoái. Và đề bài hỏi là năm nay mỗi đơn vị thu hoạch được bao nhiêu tấn thóc. Tuy đề bài hỏi năm nay mỗi đơn vị thu hoạch được bao nhiêu tấn thóc, nếu chúng ta sử dụng nó là ẩn á, thì nó vướng cái số 15%, 12% nó sẽ khó khăn hơn đối với học sinh lớp 9 mà mới học về dạng toán này. Do đó chúng ta sẽ gọi năm ngoái hai đơn vị sản xuất, đơn vị 1 là x tấn và đơn vị 2 là y tấn. Cả hai đơn vị thì sản xuất được 3.600 tấn thóc. Do đó chúng ta có cái phương trình 1 là x cộng y bằng 3.600. Năm nay thì đơn vị 1 nó tăng 15% và đơn vị 2 nó tăng 12%. Tăng thêm tức là chúng ta cộng thêm vào. Như vậy năm nay đơn vị 1 sẽ được x cộng với 15% của x, của là nhân nhé. Còn đơn vị 2 là y cộng với 12% của y. Và tổng số hai đơn vị thu được là 4.095 tấn. Lúc này ta có phương trình là x cộng 15% của x rồi cộng với y cộng 12% của y thì bằng 4.095. Từ đây chúng ta sẽ giải được bài toán này rồi, vì được hệ phương trình hay ẩn. Do đó chúng ta vào ghi lời giải như sau. Đầu tiên chúng ta đặt ẩn. Ta gọi số thóc đơn vị thứ nhất năm ngoái thu hoạch được x tấn. Điều kiện là x lớn hơn 0. Ta gọi số thóc đơn vị thứ hai năm ngoái thu hoạch được y tấn và điều kiện y cũng lớn hơn 0. Đề bài nói năm ngoái hai đơn vị thu hoạch được 3.600 tấn. Nên ta có phương trình. Đó là x cộng với y bằng 3.600 và ta ký hiệu đây là phương trình 1. Bây giờ ta tính sang năm nay. Năm nay đơn vị thứ nhất thu hoạch là x cộng với 15% của x thì nó bằng là 1,15x, đơn vị là tấn. 15% của x chính là 0,15x đó. Người ta cộng vào thôi. Cũng tương tự như vậy ta làm đối với cái đơn vị thứ hai. Thì năm nay đơn vị thứ hai sẽ thu hoạch được đó là y cộng với 12% của y. Và 12% chính là 0,12, cộng lại thì được 1,12y, đơn vị là tấn. Năm nay hai đơn vị thu hoạch được 4.095 tấn thì ta có phương trình. Phương trình là 1,15x cộng với 1,12y thì bằng 4.095 và đó là phương trình thứ hai. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ có hệ phương trình. Ta viết gộp hai phương trình lại thôi. Phương trình thứ nhất là x cộng y bằng 3.600 và phương trình thứ hai là 1,15x cộng với 1,12y thì bằng 4.095. Bây giờ ta đi giải hệ phương trình này. Thì ta thực hiện nhân cả hai vế của phương trình 1 trong hệ với số 1,15. Ta được hệ phương trình mới là 1,15x cộng với 1,15y bằng 4.140. Chính là 3.600 nhân với 1,15 đó. Phương trình 2 ta chép lại là 1,15x cộng với 1,12y thì bằng 4.095. Hai phương trình có hệ số của ẩn x bằng nhau cho nên chúng ta thực hiện trừ phương trình trên.
Ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế, lấy phương trình trên trừ phương trình dưới. Như vậy ta được 0,03y thì bằng 4140 trừ 4095 thì kết quả bằng 45. Ta lấy cái phương trình đơn giản nhất làm phương trình thứ hai, đó là x cộng y bằng 3600. Từ phương trình 1 thì ta suy ra y bằng 45 chia cho 0,03 thì 45 chia 3 được 15. Như vậy 45 chia 0,03 thì bằng 1500. Nó thỏa điều kiện. Tiếp theo ta tính x thì bằng 3600 trừ đi y tức là trừ đi 1500 thì kết quả bằng 2100. Hai giá trị x và y tìm được đều thỏa điều kiện đề bài là lớn hơn 0, cho nên ta chọn hết. Đề bài hỏi là năm nay mỗi đơn vị thu hoạch được bao nhiêu tấn thóc, do đó chúng ta phải sử dụng cái công thức của năm nay. Từ đây ta trả lời này. Năm nay đơn vị thứ nhất thu hoạch được, công thức của nó là 1,15 nhân x. Ta thay số x bằng 2100, tức là bằng 1,15 nhân 2100 đó. Thì kết quả bằng 2415 tấn thóc. Năm nay đội thứ hai thu hoạch được nó là 1,12 nhân với y. Tiếp theo ta dùng máy tính cầm tay để kiểm tra lại kết quả thu được. Thì chúng ta sẽ dùng máy tính để kiểm tra việc giải hệ phương trình. Cái phương trình thứ nhất là x cộng y bằng 3600. Và phương trình thứ hai là 1,15x cộng 1,12y bằng 4095. Chúng ta sẽ dùng máy tính nhập các hệ số của hai phương trình này vào phần giải hệ phương trình. Thì kết quả báo là cặp số x, y bằng số x nó ra 2100 và số y là ra 1500. Vậy hai kết quả tìm được đều đúng. Bài 1.18. Hai người thợ cùng làm một công việc trong 16 giờ thì xong. Nếu người thứ nhất làm trong 3 giờ và người thứ hai làm trong 6 giờ thì chỉ hoàn thành được 25% công việc. Hỏi nếu làm riêng thì mỗi người hoàn thành công việc trong bao lâu? Trước khi vào giải bài toán này thì chúng ta sẽ lập bảng, tìm ra hệ phương trình cho bài toán này. Trong cái bảng này, hàng trên cùng cột thứ hai là số giờ làm xong một công việc. Cột thứ ba là 1 giờ làm được, đây là năng suất của 1 giờ đó. Cột tiếp theo là số giờ thực tế đã làm. Cột cuối cùng nó là cái công việc đã hoàn thành được bao nhiêu đó. Ở cột 1 dòng thứ hai ta đánh số người số nhất, và dòng thứ ba đánh số người thứ hai, và dòng cuối cùng là cả hai người. Các con số có thể điền vào bảng được, đó là số giờ thực tế làm, người một làm 3 giờ, người hai làm trong 6 giờ, và cả hai người làm chung xong công việc là trong 16 giờ. Đề bài hỏi chúng ta là nếu làm riêng, mỗi người hoàn thành công việc trong bao lâu? Như vậy hỏi cái gì chúng ta gọi cái đó là x là y. Có hai người, người thứ nhất và người thứ hai. Như vậy ta gọi người thứ nhất làm xong công việc trong x giờ và người thứ hai làm xong công việc trong y giờ. Thế thì 1 giờ người thứ nhất làm được 1/x công việc, người thứ hai làm được 1/y công việc, và cả hai người làm thì được 1/16 công việc. Như vậy qua cái cột 1 giờ này chúng ta sẽ lập được phương trình là 1 giờ người 1 cộng 1 giờ người 2 thì bằng 1 giờ cả hai người làm, tức là 1/x cộng 1/y bằng 1/16 đó. Như vậy lúc này ta được cái phương trình 1. Cái cột thứ nhất cô khoanh lại để chúng ta biết đây là phương trình 1. Cái cột cuối cùng là công việc hoàn thành, thì thực tế là sau 3 giờ người thứ nhất làm được 3 nhân 1/x bằng 3/x công việc, và người thứ hai làm được 6 nhân với 1/y, tức là bằng 6/y công việc. Lúc này đề bài cho biết là khi đó thì cả hai người hoàn thành được 25% công việc, tức là 1/4 của công việc. Do đó ta có phương trình thứ hai là 3/x cộng với 6/y thì bằng 1/4.
tìm được hệ phương trình thì chúng ta sẽ giải quyết được bài toán này. Do đó chúng ta vào ghi lời giải bài toán này như sau. Ta gọi thời gian người thứ nhất làm xong công việc trong x giờ, điều kiện là x lớn hơn 0. Gọi thời gian người thứ hai làm xong công việc trong y giờ và điều kiện y lớn hơn 0. Từ đây chúng ta đi tính xem 1 giờ mỗi người làm được bao nhiêu và cả hai người làm được bao nhiêu. Đó ta viết tiếp. 1 giờ người thứ nhất làm được 1/x công việc. Người thứ hai thì làm được 1/y công việc. Cả hai người cùng làm thì được 1/16 công việc. Do đó ta có phương trình là 1/x cộng 1/y bằng 1/16. Đó là phương trình 1. Ta sang ý thứ hai là thực tế làm. Sau 3 giờ người thứ nhất làm được 3 nhân 1/x bằng 3/x công việc. Người thứ hai làm 6 giờ cho nên ta ghi là sau 6 giờ người thứ hai làm được 6 nhân 1/y bằng 6/y công việc. Khi đó cả hai người hoàn thành 25%, tức là bằng 1/4 công việc. Thì ta có phương trình. Phương trình là 3/x cộng 6/y bằng 1/4. Và ta gọi đây là phương trình số 2. Từ 1 và 2 ta có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là 1/x cộng 1/y bằng 1/16. Và phương trình thứ hai là 3/x cộng 6/y bằng 1/4. Để giải hệ phương trình này, chúng ta dùng phương pháp đặt ẩn phụ. Ta đặt u bằng 1/x và v bằng 1/y. Ta sẽ được hệ phương trình mới như sau. Chỗ nào 1/x ta sẽ viết là u, chỗ nào 1/y ta sẽ viết là v. Như vậy hệ phương trình mới là u cộng v bằng 1/16 và 3u cộng 6v bằng 1/4. Để giải hệ phương trình này ta nhân phương trình 1 với 3. Ta được 3u cộng 3v bằng 3/16. Phương trình 2 giữ nguyên là 3u cộng 6v bằng 1/4. Lúc này ta lấy phương trình 2 trừ cho phương trình 1 để được cái hệ số của 3v là số dương đó. Như vậy lấy phương trình 2 trừ phương trình 1 thì 3u trừ 3u thì triệt tiêu, còn 6v trừ 3v còn 3v. 4/16 trừ 3/16 thì còn 1/16. Ta lấy phương trình u cộng v bằng 1/16 làm phương trình thứ hai. Ở phương trình thứ nhất 3v bằng 1/16 thì suy ra v bằng 1/16 đem chia cho 3. Tức là bằng 1/16 nhân 3 đó. Kết quả bằng 1/48. Thì ở phương trình dưới ta suy ra u bằng 1/16 trừ đi v, tức là trừ đi 1/48. Ta quy đồng với mẫu chung là 48. Thì tử là 3 trừ 1, mẫu là 48. Thì bằng 2/48 và chúng ta rút gọn đi bằng 1/24. Sau khi tìm được u và v thì chúng ta sẽ thay trở lại để tìm x, y. Như vậy thay trở lại thì ta có u bằng 1/x bằng 1/24. Và v thì bằng 1/y bằng 1/48. Từ đây ta suy ra x bằng 24 và y bằng 48. Thì thỏa mãn điều kiện chúng ta đặt ra, cho nên ghi là chọn. Ai không thích ghi chọn thì ghi chữ thỏa điều kiện cũng được. Do đó ta trả lời bài toán này như sau. Là vậy người thứ nhất làm riêng hoàn thành công việc trong 24 giờ. Và người thứ hai làm riêng hoàn thành công việc sau 48 giờ. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.